Cười xòe các bác nhá, đấu xòe đấy. Mà em quay giọng cho bác nghe thôi, con này giọng phê lắm. Chim bộ to già rừng các bác nhá. Đẹp như tranh luôn. Đẹp lắm các con chim. Bộ to các bác nhá. ngồi đây nhìn những gì mới đẹp quá.